Bài thơ Bé và Chú Mèo trích trong tập Chim Sơn Ca Đến Trường. Có con mèo lười biếng, siêng ngủ và siêng ăn, bụng no rồi lại ngủ, thức giấc chạy lanh quanh, tìm mồi ngon bỏ bụng, no nê là đi nằm. Bé không giống như mèo, bé ăn vừa đủng bụng, ra sân tập thể dục, líu lo ca rộn ràng. Con mèo lại quẩy đuôi, chạy theo sau lưng bé, lá la con mèo lười, hãy học theo bé nè. Các bạn nhỏ thấy không? À, có con mèo, nó lười, nó suốt ngày nó ngủ và nó ăn, nhưng nó không tập thể dục. Nhưng với bé, bé ăn thì vừa đủ thôi, rồi bé còn tập thể dục, bé líu lo ca hát hàng ngày. Như vậy, bé trong bài thơ rất là khỏe mạnh và nhanh nhẹn, học giỏi nữa, bởi vì bé là một cô bé ngoan, phải không nào? À, các bạn thấy bé và chú mèo ai ngoan hơn nè? À, cô sẽ đọc cho các con nghe một lần nữa để cảm nhận được vẻ đẹp của bài thơ qua ngôn ngữ của thơ ca nha. Bé và chú mèo. Có con mèo lười biếng, siêng ngủ và siêng ăn, bụng no rồi lại ngủ, thức giấc chạy lanh quanh, tìm mồi ngon bỏ bụng, no nê là đi nằm. Bé không giống như mèo, bé ăn vừa đủ bụng, ra sân tập thể dục, líu lo ca rộn ràng. Con mèo lại quẩy đuôi, chạy theo sau lưng bé, lá la con mèo lười, hãy học theo bé nè.